Xin chào các bạn! Bên cạnh việc sáng tạo các loại máy móc thiết bị có 102, thì những màn review ẩm thực mang phong cách riêng. Một vài TikToker Việt lại chọn cách cho người khác làm nội dung sáng tạo của mình, nhưng nó đã được nâng lên một tầm cao mới. Hãy cùng mình khám phá 35 màn tròn bá đạo chỉ có TikToker Việt mới dám làm nhé. Và chắc chắn nó sẽ khiến bạn khiếp sợ vì sự bá đạo của nó. Em ơi, bữa em căng thế. Này có bán không? Có. Ủa gì vậy? Em mua anh. Thấy người phụ nữ đang đi làm đồng, thanh niên liền cho bánh cát cho lá bùa, kèm theo đó là màn đọc thần chú, khiến người phụ nữ chạy thục mạng. Đi bộ cũng không yên nữa. Bác ơi, cháu cho bác cái bùa này. Không. Bác ơi, cháu cho bác cái bùa. Cháu biểu này. Mà xin mời là. Cháu cho bác cái bùa này. Trời. Trang. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn. Đang đi đường, cô gái đã giật cả mình khi bị gọi tên một cách bất ngờ từ thanh niên xa lạ. Sau đó phải chạy thoát thân. Chị vợ Trang ơi, chị vợ Trang. Thanh. Diễn biến khác, thanh niên này cũng đã phải ngỡ ngàng ngơ ngác khi bị gọi tên. Mọi người chú ý, chỉ mặc đồ có tên khi chơi thể thao thôi nhé. Đừng mặc ra đường, kẻo gặp mấy thanh niên TikToker này. Anh Lương Thanh rồi sao? Bây giờ đi học hả? Đem vô cho cô giáo giùm anh cái nha. Nói là cô giáo anh khoa báo đời gửi cho cô giáo báo bông. Tin lời nam TikToker, cậu bé đã nhận bó hoa để đem vào lớp tặng cho cô giáo. Nhưng không biết cậu học trò này ổn với cô Danh không nữa. Cô giáo em tên gì? Đúng rồi, đưa cho cô Danh báo bông giùm anh. Rồi đi. Tổ A2 đúng rồi, cô Danh tổ A2 đúng không? Lớp 6 A2. Đưa cho cô Danh lớp 6 A2 giùm anh cái. Tên nói anh khoa báo đời đưa cho cô Danh nha. Hai đứa bé đang ngồi chơi sửa xe thì nghe có người nói muốn bắt cóc mình. Thế là ba chàng bốn cảnh mà chạy. Alo. Kiếm hai đứa hả? Ừ. Thấy nhỏ áo vàng với thằng áo xanh được không? Bắt luôn hả? Bắt liền luôn hả? Bắt bán Campuchia luôn hả? Ừ, thấy nó đang sửa xe nè. Được không? Bây giờ sao? Bắt liền luôn ha. Hai anh chị vui vậy? Em tặng cho anh chị con baby chi nè. Được người lạ tặng cho món quà. Chưa hết vui mừng, cặp đôi tá họa chạy mất dép khi nhìn thấy món quà đáng sợ, kèm theo lời đọc thần chú của người lạ. Ôi cái đôi cái đăng lôi. Ôi cái đôi cái đăng lôi. Răng cái đôi. Cái đăng đi đâu đôi. Ôi đôi. Diễn biến khác, hai người phụ nữ và cô gái đang ngồi hóng mát trước nhà thì thanh niên chạy xe tới, miệng thì đọc thần chú, tay đưa tấm bùa, khiến cả ba trẻ không kịp thở. Nếu là bạn rơi vào tình huống này, bạn có sợ không? Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Thấy tụi bạn ngồi sau xe mỗi đứa một kiểu, chủ xe đã mở cửa sau lên để mọi người đi đường được chiêm ngưỡng. Thông minh lắm. Hai cụ nghỉ hưu đang ngồi mát trước nhà thì gặp phải TikToker hỏi khó. Và câu trả lời của hai cụ thì rất dễ. Bà cố ơi, bà nội ơi, hay bà cố nội ơi, cho hỏi chú quán dầu qua cầu làm gì té, chú quán ếch ở lại làm chi khi chú quán dầu té muốn chết mà chú quán ếch ở đó làm gì con cũng không hiểu luôn. Cái này là gì cũng biết. Bà cố ơi, bà nội ơi.
Hai bà cố nội cho con hỏi đi, chú bán dầu qua cầu làm gì té, chú bán hết ở lại làm chi, trong khi chú bán cầu bán dầu té muốn chết mà chú bán hết ở lại làm chi con không biết luôn. Không biết bà hoài không? Bà cố với bà nội, hai bà cố nội không biết luôn. Dạ bà cố với bà nội hai người không biết luôn. Dạ con cảm ơn. Để trôn thầy chủ nhiệm, cậu học trò đã giả danh shipper gọi điện thoại để giao hàng. Theo bạn thì cậu học trò này có bị gọi trả bài nguyên tháng hay không? Hiện tại anh có nhà không vậy? Mất nhá. Đang tập trung cao độ sửa điện, người mẹ hoảng hồn khi được ông bà gọi theo tổ tiên. Nhưng hóa ra đó lại là trò đùa ác quái của thằng con. Cho nhiều cái thiệt tình á. Người phụ nữ đang đi thì có thanh niên dừng lại nhìn người quen dưới quê. Làm phát này người phụ nữ tối gác tay lên trán nghĩ không ngủ được mới đâu. Cô hai nhớ con không? Con Phúc với quê nè, Phúc Lĩa nè. Qua nhà cô ăn cắp xài ngoài đó. Con biết cô. Con là Phúc Lĩa với quê nè. Con Phúc Lĩa với quê, không nhớ hả? Trời, cô hai giờ này cô hai vào, cô hai bỏ con đúng không? Với quê. Tưởng khách muốn mua bưởi, cô gái vui vẻ mời chào. Nhưng khi thấy lá bùa đưa ra, cô gái bỏ cả bưởi chạy lấy người. Đúng là kiếm tiền gặp kiếm chuyện. Nên từ cô lên mai ao đi chạy bà lơ mà con mà là cái tên ô mà may mắn 500, may mắn 500. Thấy ông em ngủ mà tay vẫn ôm điện thoại. Thế là ông anh lên cho xu hướng ngay và liền bằng cách livestream trong khi ngủ. Được. Hào An. Tưởng bị công an hỏi thăm vì đậu xe không đúng chỗ. Cô gái cũng nhiệt tình giải thích. Nhưng khi biết đó chỉ là người bình thường, cô gái liền quay xe chóng mặt. Ôi xe ai vậy? Cái xe vậy? Sao để đây? Xe của anh có gì không anh công an hay sao ạ? Ý là này đường bờ biển mà tại đây hả? Thì em vô cái điện thoại đó mà anh công an sao em đi liền vậy? Để được không? Để xe đi được không? Thì nãy giờ em để em vô điện thoại cũng được. Được thì cho để chung với ý là đang kiếm cái chỗ để xe đứng nhắm biển. Cái hồn về vậy cha, tưởng đâu có gì tới không luôn á. Đang đạp xe dừng đèn đỏ, thanh niên được tặng búp bê Thái Lan. Nhưng thay vì vui mừng, chàng trai lại co giò đạp xe chạy mất. Hỏi giá xe thôi, nhưng nam tiktoker lại làm cô gái hết hồn bởi phong cách rất gì và này nọ. Nên các bạn có ra đường thì cẩn thận với tình huống như thế này để không bị cho nhé. Tập xe vô em, tập xe vô nhanh lên. Tập vô. Ủa xe này giấy tờ sao đây? Không, xe em đi ra ngoài mua đồ chứ em về liền giấy tờ em để nhà. Không, ý là xe này giờ không có giấy tờ đúng không? Có anh có giấy tờ chứ sao không có được, nhưng mà em để nhà tại nhà em ngay gần đây nè. Chỉ là hỏi xe này giấy tờ mua bao nhiêu, nếu mà có giấy tờ là mua bao nhiêu? Có giấy tờ là 30 á anh, nhưng mà anh công an anh đứng đợi em xíu đi, em chạy về nhà em lấy giấy tờ. Không, công an đâu, chỉ là hỏi xe mua nhiêu tính mua cho em, hỏi giá thôi. Trời ơi má, làm tao sợ mày. Biết hai cô gái bị liệu, gặp nhạc là fan theo, nên chàng trai đã có màn tròn bá đạo, làm hai cô gái không đỡ nổi. Này. Rồi nè, để tay vô nè, Tú. Rồi vô, Vinh để tay vô. Rồi.
Người đàn ông cứ thản nhiên cầm tiếp để người ta cắt dép mình. Đến khi phát hiện ra thì mọi chuyện đều đã muộn. Đây. Ya tenga tres y Carla. Máu trồn đã nổi thì có lên máy bay cũng không tha. Chính vì thế mà người đàn ông liên tục đặt ra những câu hỏi trời ơi đất hỡi với nữ tiếp viên. Máy bay đi ổ gà sao mà sốc chứ? À đây à. Em ơi, cái cửa sổ này mở ra được không? Dạ không được. Không mở được à? Mở cho mát. Ăn bánh mì à? Bánh xích à? Ủa anh có thể đổi sang bát bún lòng không? Anh qua Đà Nẵng này mà không ghé vào Đà Nẵng chơi nhỉ? Hả, anh xuống Đà Nẵng được không? Thế anh phải đặt đi Đà Nẵng. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Đi mua chăn gà và cho chị chủ quán bành bùa chú, nhưng lại gặp ngay thanh niên cứng. Nên khúc cuối, TikToker tắt điện luôn. Em gửi. Đây em gửi. Em gửi. Em giỡn. Thấy chị chủ bán hàng quá vất vả, chàng trai liền tìm cách giúp bà chủ nghỉ ngơi cho khỏe. Khúc sau dù tắt tiếng, nhưng ai cũng hiểu chị chủ chửi gì luôn mới ghê chứ. Cái gì vậy bà nội? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Thông minh lắm. Mấy chị bán vé số đang tám chuyện cũng không yên khi một người bất ngờ dừng xe và đưa ra tờ giấy cùng với những tiếng đọc lầm thầm trong miệng. Thế là các chị giải tán trong vòng một nốt nhạc. Bà nội cứ tưởng ai tốt bụng cho mình tiền. Chưa kịp mừng thì thằng cháu phán cho một câu tỉnh cả hồn. Cái anh trên mạng ảnh cho nội 500.000. Anh trên mạng. Thôi hả? Thôi. Cho 500.000 nè. Cộng 500.000 đi. Rồi cảm ơn đi. Nè, cảm ơn đi. Cảm ơn anh Bảy. Cảm ơn anh Bảy. Cảm ơn anh Bảy. Rồi đó, nội em chịu rồi đó nghe anh. Là 1 tiếng đồng hồ đúng không? Vậy là Rồi, tới công chuyện rồi. Rồi, vậy là chịu rồi đó. Ổng kêu bà nút lưỡi với ổng 1 tiếng đồng hồ là cho 500. Em trả rồi thôi. Kêu nút lưỡi tiếng đồng hồ cho 500 nó lấy đi. Bà lấy ở chịu đó. Ông thích bà, ông phải coi đăng bà lên mạng rồi ông thích bà rồi bây giờ ông kêu bà cho 500.000. Rồi bà nút lưỡi với bà. Nút lưỡi với ổng 1 tiếng đồng hồ. Chịu không? Ở đâu nút lưỡi? Ai hả? Chịu không? Không chịu lấy rồi ạ. Vậy là không chịu rồi ông ơi. Không chịu rồi, bà không chịu rồi. Vậy thôi à. Siêu. Cái nào? Siêu. Ý anh nói là ký 25 á bà ơi. Thanh niên đeo mặt nạ Ronaldo đi mua trái cây. Dù rất hoang mang, nhưng nhờ có cô gái đi kèm, nên người phụ nữ bán trái cây vẫn còn chống đỡ được đến lúc cặp đôi mua xong. Dạ. Anh hỏi đó nhiêu ký bà? Cái đó 35. Siêu. Anh nói bán 1 ký thanh long thôi. 1 ký sao? Dạ. Siêu. Nhiêu tiền á bà ơi? Siêu. 23.000. Siêu. Bà ơi, bà thông cảm nha. Anh này là người bên Bồ Đào Nha á bà. Dạ. Siêu.
Thanh niên nói như đúng rồi, làm cậu bé tin răm rắp. Kiểu này đem đồ về, bố mẹ lại phải họp bàn để tìm ra ai là người gửi mấy món đồ. Béo ơi, chú bảo này. Cầm ít rau ít bún về bảo tí cậu Hòa qua ăn cơm nhá. Bảo bố mẹ bảo cậu Hòa qua ăn cơm nhá. Cháu sao các cái trò. Hai cái thằng này, ngày xưa cậu với mày suốt đấy. Bây giờ cảm giác nó nhức cái đầu. Cháu là Dương mà. Dương, cậu Hòa. Dương đúng không? Con là con nhà bố Thanh đúng không? Cầm bún về bảo bố mẹ tí cậu Hòa với các cô Giang qua ăn cơm nhá. Ok. Nấu ngon tí nhá. Ok con, bye con. Màn tròn của TikToker người Việt nào làm bạn cảm thấy ấn tượng và cho rằng nó bá đạo nhé? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!